Tình huống nhét cái vào sát với thành bằng và Federer được vào bàn. Cũng là một con bi thử thách đối với Federer. Đường xa, côn băng. Nhất xa nhì côn, thứ ba chém mỏng. Tất cả đều có con bi số 2 này. And Federer hasn't been at the table, Michael, in what, 4 games, 3.5 games? This is a big opportunity. Yeah, he might have needed directions to get back to the table. He's been away from it for so long. Federer lựa chọn một quyết định chạy đạn. Watch the cue ball. Nhưng đã có sự thiếu may mắn dành cho Federer. Bị cái tụt thẳng xuống lỗ do thiếu chạy đạn vừa rồi của tay cơ người Nga. Bet ở đâu á? Hôm trước anh em bảo là bet ở 1xbet.com. Khó cho Federer rồi. Cơ hội đặt bi trong tay của Alexa Peseli. And you notice his reaction doesn't speak well. Yeah, it was a little hard to tell because we were watching from the overhead. This has got to slow down a piece. Điều 3 về bắn lỗ 10 luôn. And it did. Rất tự tin. But I kind of felt like Federer decelled a little bit on that shot, and what happens is you can, the ball clings a little bit on. Con này đẩy cú lê trơn lên thôi. Khi mà bị cái đã sát thành băng rồi. You lose the path of the cue ball, and you could see there wasn't a whole lot of speed on that cue ball either. He was trying to get back down table. Lại là một hình bi rất đường thông hệ thoáng dành cho Peseli để anh hướng tới được ván thắng thứ 5. Chả lẽ phải viết đơn xin lỗi anh Joker? Yeah, I think this is the time for Gorst where we should see something special. Is it his time to do what Alexa did to Jason? Còn 5 bi mục tiêu trên bàn nó đều đang có đường riêng và thậm chí là đang ở gần cửa lỗ. Well, that's when you're in the chair, you can get different feelings of desperation. One of them may be vẫn đang rất điềm tĩnh. Còn 3 bi nữa thôi, 7, 8, 9 đều đang ở gần cửa lỗ rồi. 3 con này cho tôi nhắm một mắt tôi bắn được. Well said, Jeremy. All right. Purcell's just pure class so far, Michael. Yeah, looking absolutely solid in all departments. Cài thêm một chút áp phê để điều được bi cái về bắn lỗ 10. Rồi. Tỷ số sẽ là 5-1 dành cho Alexa Peseli. Chính xác. 5-1 dành cho Peseli. Một khởi đầu đang quá khó khăn của Federer. Mặc dù anh đã vươn lên dẫn trước ở ván đầu tiên, nhưng sau đó là 5 ván thồng đến từ Peseli.
hoảng loạn đi vệ sinh. Tôi cũng vừa phải đi vệ sinh xong. Ngay sau trận đấu chung kết này thì trận bán kết này sẽ là trận bán kết 2. Trận đấu giữa Cú Binh Trung và Aloysius Giáp. Đây là trailer giới thiệu cho Mosconi Cup diễn ra vào tháng 12 tới đây. Năm nay thì nhìn đội hình của Mỹ sẽ hơi bị thọt hơn so với đội tuyển châu Âu. Theo cảm quan cá nhân là như vậy. The first full week of December will bring the Mosconi Cup back to Alexandra Palace. Mùng 6 đến mùng 9 tháng 12, Mosconi Cup sẽ được trực tiếp trên Sky Sport. Mà đương nhiên là trận này, những cái giải đấu này thì bên mình vẫn sẽ có sóng nha. Vẫn sẽ đồng hành với anh em trong tất cả những giải đấu có thuộc hệ thống của Matchroom. Anh Cuốn nghĩ Trung với Giáp ai có cửa ăn cao hơn á? Mình đang nghĩ là Cô Binh Trung. Nghĩ Cô Binh Trung sẽ có khả năng cao hơn, và về mặt yêu thích thì mình cũng thích Cô Binh Trung vào hơn. Hello Max Gaming. Tiếp tục là một cú đề pa tốt nữa. Nhưng đã có tình huống xảy ra ở bi số 2. Bi số 1 và bi số 6 đã được đưa xuống lỗ. Nhưng bi cái thì đang nằm ở sau bi số 7. Trận chung kết á, chung kết diễn ra trong đêm nay luôn. Chính xác là rạng sáng mai 3 giờ 30 sáng. Đấy là giờ dự kiến, có thể delay khoảng 15 đến 30 phút. Giờ khá đẹp khi mà cái khung giờ đó các trận bóng đá cũng gần như là gần xong rồi. Chuẩn bị có Reyes Cup cho châu Á giống Mosconi. Thế thì châu Á là đội nào đánh với đội nào? Đúng rồi, sau 3 game thì đều có giải lao nha. Như vậy là một quyết định đánh an toàn và đưa thế vào thế nhảy bi. Đưa bi cái vào thế nhảy bi. Liệu Federgos có quyết định nhảy luôn bi số 2 hay không? Đài Loan hay Philippines? I'm not saying necessarily for sure, but I mean I wouldn't mind shooting it, to be honest. Như vậy là Federgos quyết định nhường lại cú sút tê này dành cho Alexa Peseli. Đang có một phong độ không tốt nên là Federgos không thực hiện cú sút tê này. Nhường lại cho đối thủ. Trung Quốc thì không nổi lắm. Trung Quốc thì đánh bia không nổi lắm. Trung Quốc họ đánh Chinese pool nhiều hơn với cả snooker. Đó là tình huống sút tê không thành công. Nhưng bi số 2 này cũng sẽ là một con bi không dễ dành cho Federgos. Lose your accuracy when that happens. Yeah, the 5 was some distance away though, and Federgos got extension. About it is when you jump the ball, the cue ball's in the air. So almost all jump shots you can aim a little thicker because you hit a little higher on the object ball and it cuts a little easier. Có lẽ là Federgos sẽ một phần nào đó muốn đưa bi cái ra sau lưng bi số 5. Hoặc là sau bi số 7. Như vậy là xẻ luôn bi số 2. Một quyết định tấn công luôn đến từ Federgos. Cực kỳ quyết đoán. Cũng là tình huống bi số 2 như vậy. Federgos đã có được ván thắng ở ván đấu đầu tiên. Và một lần nữa anh quyết định xẻ mỏng luôn bi số 2.
This has got to slow down too, Rồi, Jeremy. I think he was điều a little 4 quick there, it tạm seemed ổn. like. Stretch, yeah. Một cái má này vẫn có thể dựng lên bắn 5 But what I với một cái mean đường by đẹp. that is watching Alexa knocking a jump, put some racks together after a dry break as well. So that's a little. Một cái góc máy vừa rồi thì không rõ là chúng ta nhìn nó không được đẹp lắm về cái đường để vượt qua cái khe giữa bi số 7 và thành băng. Nhưng bi số 2 thì vẫn còn nguyên đường. Pretty much perfect on the 3. It's due to a little quickness in the position on the 4. Còn lại 4 bi mục tiêu trên bàn, 5, 7, 8 và 9. Con này thì cố gắng đứng cái lại. All the games they're behind in one shot, and that's not really the case. Cắm tâm bi rồi. Well, he's been put under so much pressure here by his opponent. Khá đẹp. Để có một cái má lên điều 8. Going back to that loss of position a couple of shots ago. That was a fine response. It's restored good position now. And a good chance to finally snap. Đẩy cú lê 1 bằng. Để có bi số 8 về lỗ 5 bên phía tay phải. Và với hình bi này có lẽ tỷ số sẽ là 2-5 dành cho Federgos. Môn nào cũng bình luận được. Môn nào mình chơi thì chắc là mình cũng bình luận được hết thôi. Được cái là hãy chơi nhiều môn. Chính xác là bi số 8 và bi số 9 sẽ được kết thúc về lỗ 10. Bàn thắng thứ 2 dành cho Federgos. Chính xác. Bàn thắng này có thể sẽ giải tỏa đi khá nhiều tâm lý dành cho Federgos. Yeah, the fans are starting to fill the seats. It's a capacity crowd here for our final day at the 46th US Open. Tỷ số rút ngắn xuống còn 2-5. Talking about this yesterday, you look at the world rankings, FSR is number 1, but he's gone off the boil the last few months. Van Boning hasn't had the year that he might have hoped for, and perhaps Gorst could at the moment be considered the best player in the world. I think it would be almost indisputable if he was to win this US Open today. So we talked about that yesterday, Jeremy and I. Scott, what do you think? I mean, I've been around Federer a lot since he's been in the United States, and as Federer said, he feels like he's been adopted here. I tell you what, I've seen some things from him that blow my mind, and I have kept my. Đây là một số thông số của cả hai tay cơ. I think he definitely is in the argument as top player in the world. Anh hôm qua sao không lên bình luận á? Hôm qua có mà. Hôm qua mình có bình luận trận của Federgos với cả Robby Capito. Bi số 1 được đưa xuống lỗ. Hãy cùng xem hình bi như thế nào. Một hình bi sẽ có một chút tình huống ở bi số 5 và bi số 9. Hello, em fan Ghost mong vô địch vì mãi. Ghost chưa bao giờ vô địch một giải đấu của Matchroom. Đang có rất nhiều những fan hâm mộ muốn một chiếc vô địch năm nay dành cho Federgos. Và xét về mặt phong độ, năm nay cũng là một năm mà Federgos, giải này cũng là một giải mà Federgos đang đánh rất tốt. Nothing's different, but you know you can't afford any mistakes. Yeah, he's got a lot of work to do here, Jeremy. Sẽ chính xác đi mục tiêu số 2. Còn năm này thì vẫn còn đường riêng để bắn về lỗ 5 bên phía tay trái góc trên. Sẽ cần có một chút tính toán để về bắn bi số 4 và tìm được cái đường điều 5 tốt nhất. Đẩy 1 bằng. Đi xem bóng đá đây. Nay lại đen cái trận này đúng diễn ra đúng cái khung mà rất nhiều trận đấu bóng đá được diễn ra. Federgos gọi extension ở tình huống bi có thể là quyết định của ván đấu này. Yeah, you can hit the 8 a number of different ways, and it's just kind of a cupcake in the side. Of course, you have to get position there. Sẽ là một tình huống đẩy cu lê và cài thêm một chút áp phê nữa để xả 2 băng về điều bi số 5. À không, như vậy là 1 băng thôi. Có vẻ là hơi nhiều lực rồi. Em vừa bình luận bóng đá vừa xem bia, được hợp lý luôn.
maybe I was incorrect. Con này thì hoàn toàn Federer có thể tính đến đường chạy đạn khi nhét cái ở đằng sau bi số 9. He may have known it was an option, but I think he was trying to draw that position you were talking about. If you notice, he overcut the four to the pocket. Có vẻ như Federer đang tính đường để cộng luôn bi số 9 này. Như vậy là cộng luôn để mượn má bi số 8 nhưng đã không rơi bi số 9. Ý đồ là rất rõ ràng nhưng mà Federer đã thực hiện không thành công ở tình huống vừa rồi. Cộng 5-9 mượn má 8 để đưa 9 vào lỗ 10 nhưng mà không được. Bi số 9 đã bị chặn lại bởi thanh băng. Bây giờ thì là một cơ hội mở ra dành cho Alexa Peseli khi mà tất cả những con bi đều có đường riêng. Một tình huống mà Federer đã phải bắn với áp lực thời gian. Given the way he's been so efficient at taking chances like this so far in the match, it'll be a big surprise or not soon marking down 6-2. He kind of punched it, and that's whenever the ball doesn't respond. Có vẻ như đã có một chút tình huống ở đây rồi. Một tình huống điều hơi thiếu lực ở bi số 7 này. Con 7 này sẽ phải rất cẩn thận với Peseli. Thiếu lực ở bi số 7 rồi. Con này nếu xẻ cũng là một thử thách lớn đối với Peseli và anh đang tính đường để cao đùm cái vào 9. You know, 100%. I think him just getting on top of it is what caused the miss. Yeah, I agree. And if you didn't see the 5-9, that is a mistake. Oh my, this is a big miss. Như vậy là một tình huống không rõ là Peseli muốn làm gì. Nhưng đó là một pha xử lý rất lỗi của tay cơ người Serbia và đây giờ là cơ hội quay ngược trở lại dành cho Federer. Tình huống này thì có lẽ là hết rồi. Well, that was definitely there. I mean, the safety. Một pha nghĩ hơi nhiều của Peseli. One thing about the way he attacked is there were a couple different ways to play it because if you play it with speed, right, coming in from that angle, yeah, I didn't understand that. Federer điều bắn 8 hơi xa. Angle on the 7, very hard to hang the bank. It's either gonna go or một tình huống điều 8 hơi xa của Federer. So he kind of played it kind of like a win or lose shot, where I think there was a bit more of a backdoor safety there if he played it with a little different speed. I fully agree. Huge shot here. Nhưng vẫn là sự chính xác, mặc dù đó là con bi đường dài. 9 ở cửa lỗ và tỷ số sẽ được hướng sang con 3-5. 3-5. Federer thu hẹp khoảng cách xuống còn 2 ván đấu. Đúng rồi, bi cửa lỗ dễ ăn thôi nhưng mà khó điều. Federer có 2 ván thắng thông. Một ván đấu mà anh đã phải sử dụng tới may mắn để có thể thắng được. Draw up what a turning point looks like, you'd probably devise a rack like that. But of course, as we've seen so often, just because something feels like it's going to be a turning point, doesn't mean that it will be. Well taken. Yeah, I think the 7-ball bank, not only him shooting at it. Nói chung là vào đến vòng này rồi thì có thời gian nghỉ mà, nên là không cần phải xin đi vệ sinh đâu. Kiểu gì thì kiểu cứ sau 3 rack là sẽ được nghỉ khoảng 1 phút. Trọng tài nhìn bén nhỉ, toàn tôi không tập trung được. Theo một số thông tin tôi được leak ra thì trọng tài này không thích nam giới anh em ạ. Theo một số thông tin đọc được thì trọng tài nữ này không thích nam giới. Như vậy là Peseli đi vệ sinh rồi. Không cần phải đợi đến ván đấu tiếp theo để được nghỉ, anh tự đi luôn. This is going to be the 5th year in a row without an American player in the US Open final. I do think that's going to change going forward.
I'm really impressed with Đúng some rồi, of the youngsters we chị have trọng tài này là coming up. LGBT. More events in the United States that Chị Matchroom thích puts on, thích phụ nữ, the không thích better đàn it's ông. gonna get. I don't count me wrong, but I think there's 10 events, or at least 10 Sau khi nhận được thông tin thì tôi khá buồn. States, 3 of them being majors. That's very, very positive for our kids. And of those young players then, who do you see as the most likely to step up? Oh, you put me on the spot. Well, we saw there, young Michael. Martinez yesterday. He was so impressive winning the junior event. Is he the most LGBT likely thì to chiều become theo a kiểu genuine top LGBT. player? Well, he has been, and Jeremy will agree with me. He has been for several years now. Chiều theo kiểu LGBT là kiểu gì? Yeah, I mean, Laz is a super solid player. But there's so many. Sam Henderson played here. Right. Joey Tate, Landon Hollingsworth. Người Serbia ai cũng đi vệ sinh lâu thì phải. He's in school, making sure that's all. Dòng máu Serbia. Alexa Pascal. Bạn It's really Djokovic. hard to put your finger on it, just because when you're young like that, correct, you can really turn the corner quickly. Yeah, you just don't know when they're gonna shoot through. Yeah, and it seems like we're witnessing that now, very possibly. I think we've already witnessed it with the result of the Shaw match yesterday. Yeah, and, you know, very few can hit the scene winning in any professional level, especially individual sports. You know, Federer won a World Nine Ball at a young age. Josh Filler won both the U.S. Open and a World Vesely Nine đã Ball quay at a trở lại young và age. bây giờ là quyền đế pa dành cho Federer. Such an eventful eighth round. Đây là rack đấu thứ 9. Tỷ số đang là 3-5. Bi số 1 được đưa xuống lỗ. Có va chạm bi số 9. 5 được đưa xuống lỗ luôn. Cùng với đó sẽ là bi số 2. Một tình huống phá chết 3 bi của Federer. Và hình bi đang là quá đẹp rồi. Look at this, Jeremy. Yeah, 3 balls down. It was a dry break early. And one that Hình bi đang là quá đẹp và thuận lợi để cho Federer hướng đến ván thắng thứ 4. Put some racks together, but we're one rack off of an even split at 5-3. Rút ép 1 băng. Hình bi này thì có lẽ là Federer xin nhẹ một ván đấu rồi. Lag rồi á, lại lag. Michael, Jeremy's spoken many times about adrenaline, right? And once that adrenaline starts kicking, everything else kind of goes away. Do you think that Federer's going to Xẻ nhẹ nhàng con bi số 4. 6 được điều về lỗ 5 bên phía tay trái. Bấm cái lại để điều 7 về cùng lỗ. But certainly, I think if he gets back to 5-4 and then breaking with the momentum behind him, even though he'd still be a rack behind, you'd probably make him favourite at that stage. I think it's a real good sign seeing him pocket 3 balls on the break. Well, sports is just so amazing. Còn 3 bi mục tiêu. With that last mistake on that combination, I kind of felt like I saw. Nhưng mình đã bảo là với Federer tỷ số 4-1 hay thậm chí là 5-1 nó vẫn chưa phải là gì nó quá đáng kể cả. Đặc biệt là trong trận đấu bia và những trận đấu ở vòng bán kết bắn chạm 11 thì dẫn 5-1 nó vẫn chưa là gì cả, bởi vì đây là một thể thức thắng phá. Nó có thể sẽ là một lợi thế khi mà một tay cơ nào đó có được cái sự ổn định trong tất cả những pha phá bì. Nhưng chỉ cần một sai sót thôi thì mọi thứ có thể sẽ xoay chuyển rất nhanh. Và bây giờ khoảng cách chỉ còn lại một ván đấu thôi. Đã thấy một chút nét căng thẳng trên mặt của Alexa Peseli rồi. Sẽ chính xác bên số 9 và tỷ số rút ngắn xuống còn 4-5. Và chúng ta sẽ có 1 phút nghỉ giải lao nữa. Một sai lầm tương đối tai hại ở bi số 7 trong ván đấu trước đó đã khiến cho Peseli đang đánh mất lợi thế của mình.
Tôi phán 18 mà. 18. Hôm nay bắn chạm 11 bác ạ. Trận này bắn chạm 11 cơ. Mười 18 xong 11-10. Thế thì cay thật. Welcome back to this US Open semi-final. Federer Gorst back to only one behind Jeremy. Is he favourite now with the momentum behind him? Well, yeah. I mean, he was a little favorite before the match started, I would say, and now he's kind of maybe shaking off a few things. Maybe a little chink in the armor from Pazels, not much. Chúng ta sẽ quay trở lại với những diễn biến của trận đấu bán kết này. Scott, what are your views on this? Pazels has looked very mentally strong in the last two matches, including this. Cổ động viên đã tới đông hơn. He's going to have to bring that. Quyền đề ba tiếp tục nằm trong tay của Federer. Trong một ván đấu anh có cơ hội để san bằng tỷ số 5 đều. Good thing for Federer is he's pocketed 3 balls on his last break. Let's see what happens here. Bi số 1 được đưa xuống lỗ, cùng với đó là bi số 4. Nhưng bi cái cũng xuống lỗ luôn. Một ván thiếu may mắn của Federer. Một ván đấu anh đề ba chết 3 bi nhưng trong đó lại có bi cái. Và hình bi này cực đẹp dành cho Pesili. Quá đen. You can see the real work is from the 3 to the 5 to the 6. Of course, on this equipment, the slick felt, which is can always get away from you. It doesn't take much, even if you know how to play it. Hình bi này thì hết hình rồi. Not quite as tough as what they played on all week, just because the lights and the conditions are a little more prime overall. But yeah, he does have some work to do, Jeremy. As you really look at the table, it doesn't look too difficult until you start to really dissect it. The 6 to the 7, like you said, but he's even got a little work from the 7 to the 8. Yeah, the main thing is don't let it compound. That's Bi why số the 5 balls được kết thúc early về are lỗ so 5 bên phía tay huge. trái. Because when you start to get out of Và line, sẽ it's vòng very một hard băng lên to để điều 6 về lỗ 10. totally back. So you start to get a little more out of line as each ball is pocketed, and it just seems to snowball a bit. He's a little on the wrong side of it. Yeah, and that tells you how steep he was on that last Một ván đấu mà Federer có cơ hội
để sát bằng tỷ số, nhưng anh lại thiếu may mắn trong tình huống đề pa. Love to get back where he's at now. Yeah, that's perfect. Còn 3 pin mục tiêu nữa thôi. Yeah, Michael, I don't know that he looked bad in any position in this rack, and looks like he's going to take a 6-4 lead, if you ask me. At times he's looked machine-like in this match. Chính xác ở pin số 7. Còn 2 pin mục tiêu nữa, 8 và 9 đều đang ở một vị trí đẹp. This is huge if he takes this rack. He had lost 3 in a row from a landslide position. Been pegged back to almost all square. As you said, more questions to be answered again. Rút trực tiếp bị cái về điều 9 về lỗ 5 bên phía tay trái. Yeah, no one that I've seen so far on this table has broke the balls. Gọi thêm một quyền extension cho nó chắc ăn. It seems like for Pazell is just usually a bonus because of what's going to come after. Well, we spoke at the start of the rack about the need for. Sau một chuỗi lên điểm vừa rồi của Fedorov thì Pesley cũng bắt đầu hơi toát mồ hôi tay rồi. And he's had to show that here. This wasn't straightforward, even with ball in hand. Rất chính xác và tỷ số là 6-4 dành cho Alexa Pesley. Với một tình huống thiếu may mắn của Fedorov trong tình huống đề pa. Ngay lập tức tay cơ người Serbia tận dụng thành công để vươn lên dẫn trước. Khoảng cách là 2 ván đấu. One thing that Federer said in an opening with Carl is he would have liked another hour or two sleep, and I had to get up pretty early this morning to do some work, and I saw him at breakfast at probably 7:15. Yeah. And so you see a little faster pace around the table at times. One thing Mày with quay that, đừng you quay don't trọng see a tài lot of nữa. frustration from Federer a whole lot, and you could see it was very Anh em obvious bấn on loạn. that unlucky scratch in the side. Yeah, I agree, Jeremy. And Jason Sword, I was speaking to him. That's Federer's camp. They said they were having breakfast at like 7:30 this morning. I understand you want to get up long prior to your match, but how early did he really get up? Đây cũng là một giải đấu, có lẽ là những giải đấu đầu tiên mà Pesley tiến xa như thế này. I'm not sure lounging by the pool with Carl and Hannah counts as work, but we'll let it pass for now. Oh, Hannah's great. Bây giờ là tình huống đề pa ở ván đấu thứ 11 dành cho 6-4 Pechels. Alexa Pesley. Here's the break we were talking about. Bi số 1 được đưa xuống lỗ. Sẽ có một chút tình huống ở bi số 2. Thì con 2 này sẽ không thể kết thúc được ngay. Ngày hôm qua thì Pesley trước khi đánh bại Jason Shaw đã vượt qua được Ralph Sauke với tỷ số 11. Put him below the pink 4, purple 5, Jeremy. Yeah, and you know, Federer's great at jumping the ball, so don't think you got to weld him. That you may turn the cue ball loose. Just lay him on the rail behind it and see what Federer comes with. He might be going the other way. Một quyết định chạy đạn ở bi số 2. Oh, and he got the 2 all the way. Đó là một pha xử lý tốt đến từ Alexa Pesley. Nhét đi cái đằng sau bi số 4. But I think he was, you know, everyone's always like a little subconsciously worried about Federer's jumping ability. So I know he wanted to get the balls to where really the jump wasn't an option. Gorst has been based here in the US for some time, and already this year he's won 2 of the most gọi một quyền extension. in the States. Cầu thủ nào đang xuất sắc nhất thế giới ấy? Nếu tính theo bảng xếp hạng thì người đang đứng đầu đó là Francesco Sanchez Luis. Nhưng đấy là về mặt bảng xếp hạng thôi. Còn về mặt phong độ hiện tại thì cũng hơi khó nói. Nếu đến trước giải đấu này diễn ra thì phong độ đang tốt nhất là Joshua Filler. Lỗi rồi. Một tình huống chạy đạn hở hình đến từ Fedorov và có vẻ như lại biếu cho Pesley rồi. Sẽ có một tình huống nho nhỏ ở bi số 4, nhưng nó là một tình huống nhỏ thôi, không nhiều. Cô Bình Trung cũng đang là một tay cơ có phong độ cao khi liên tiếp vào từ đến tứ kết trở đi ở những giải đấu gần đây.
Was runner-up in a smaller world ranking event in Zaragoza in April. Đúng rồi, phong độ thì còn Al-Qaedi nữa. David Al-Qaedi vừa vô địch European Open. He won it. So there's been a lead up to all of this. Is he looking to take on the bank here and draw into position, or can he run into these balls? Sẽ cần một chút tính toán để điều bi số 3 này về bắn 4. Fedorgos thì là một tay cơ được đánh giá là tài năng nhất, bởi vì anh đã thành công từ khi còn rất trẻ. Ôi không, đã có một va chạm và xảy đến với Alex Capacely. Vì cái sau khi đưa 3 xuống lỗ va quệt với bi số 6 và cũng nằm luôn trong lỗ. Đã có tai nạn. Và bây giờ là cơ hội dành cho Fedorgos. These players stay so aggressive though, and I always say that's what makes them so great. Yeah, I just felt like he might have been a much better favorite to carry position. Cơ hội để Fedorgos rút ngắn tỷ số xuống còn 5-6. Playing well, but I'm not at the table. They are. And let's carry on. Như mình đã nói, tình huống ở bi số 4 tuy nó nhỏ thôi nhưng cần phải chắt chiu. Và việc nghĩ quá nhiều đã khiến cho Paisley gặp một chút thiếu may mắn ở tình huống bi vừa rồi. Anh muốn điều bi số 4 về lỗ 5 bên phía tay trái, nhưng lại không tính được cái đường mà nó va chạm bi số 6. Yeah, I mean you could always have used a little angle, but when you're close you can stun a little bit more and you're not so worried because you're so accurate. You don't have to hit it very hard and you'll get a ton of movement. Chính xác. So, còn 3 bi mục tiêu, 7, 8, 9. With that shot he just played on the 6 versus I like a hair more angle to roll into position more. But he made it look easy, Jeremy. I was going to say it earlier. That's the beauty in 9-ball pool, you know. Other sports use different techniques because và 2 bi mục tiêu nữa thôi. On such a broad surface and so many things involved, but in pool we're just on a 9-foot table. And still so many different ways to do things. And you see it all the time. Yeah, Michael Fedorgos about to take. Con 9 này cũng cần phải tính toán khả năng là sẽ đẩy một bằng. Áp phê trái một bằng. Như vậy là 2 bằng cho nó cẩn thận. Rồi, đến chân công trình luôn. Và tỷ số rút ngắn xuống còn 5-6 dành cho Fedorgos. Tính chất của một trận đấu bán kết thì nó vẫn rất căng thẳng. Một sai lầm nhỏ thôi sẽ khiến trận đấu thay đổi cục diện rất nhanh. Đây là bàn đấu của Cú Pinh Trung và Aloysius Giáp đang khởi động. And his opponent, Ko Ping Chung, was one rack away from getting to the final here last year. Wouldn't it be remarkable if two players from the same family winning the World Masters and the US Open, two of the oldest and most prestigious titles in the sport, in the same year. Ko Ping won the Masters in Brentwood back in May. And all 3 brothers are here. Great moment at the end of that quarter-final last night when all 3 of them were together in the arena. Cuốn qua cứu thầy 10 đi. Khó nhỉ? Không biết cứu kiểu gì luôn. Quyền đề 3 nằm trong tay của Fedorgos và thêm một cơ hội nữa để anh săn bằng tỷ số của trận đấu chung kết này, trận đấu bán kết này. Bi số 1 được đưa xuống lỗ. Bi số 3 cũng vậy. Nhưng đã có tình huống rồi, tình huống ở bi số 2. Can't tell from his expression, but I think good chance there is a gap, and you know this is what we talked about in the opening. You know, Hannah asked Carl and I different points about what things you need to think about, or maybe. Không, như vậy là vẫn còn đường. Vẫn còn đường để thậm chí là xẻ bi số 2. Certainly has come up now after a couple big mistakes from Federer
to open the door. Pasels didn't capitalize, and how's he going to respond when given another chance? Agreed, Jeremy, and I think this is the time you have to put this ball down if you can see it. He knows that. You see the pink. Con này còn nguyên đường để xẻ bi số 2. Right corner pocket. Just gotta watch. A little drag shot, maybe? Yeah. Rất chính xác. Don't watch the cue ball. Ui, một tình huống mà cũng hơi đái đến từ Vegas. Hơi run khi mà nhìn cái đường bi cái suýt nữa đóng xuống lỗ. By which that stayed out of the side pocket. Could turn out to be at the end of this. Không còn nhiều khó khăn ở ván đấu này nữa rồi. Nice shot on the two and Khả năng cao sẽ là tỷ số 6 đều. Điều 2 băng để bắn 5 lỗ 10. Đứng cái hoặc là xòe xuống một chút để bắn bi số 6 về lỗ 5 bên phía tay phải. Absolutely agree, Jeremy, and that's something I did notice is I felt like he had some clusters that he constantly had to deal with when Federer's breaking the balls they're opening up. We'll see how. Chào bác loe loe nha. This moves on, but should have a tie match here. Just four more strikes at the cue ball. Quả này chắc là hết hình rồi. Nothing major here. Cắm một chút bi số 6 để điều 7 về cùng lỗ với bi số 6. Chính xác. And there is no fault there. It's just when you're close to the ball, that's when preference really is a factor. And are you talking about this shot here? Do you go one rail out or do you draw up? It's just preference. Gọn gàng. Yeah, I mean that. Điều bi số 8 về lỗ 5 bên phía tay trái. Percentage just kind of wanted to go that way. Right. The seats, as you saw, starting to fill up now. As the fans here in Atlantic City. Và tỷ số sẽ được săn bằng 6 đều trong trận đấu bán kết này. Effects of last night's entertainment. It looks as though they're coming here. 6 đều. Rất hay. Vegas cân bằng tỷ số. Trận bán kết này vẫn sẽ còn rất căng. Tôi đang hơi lo là trận này nó sẽ lẹ mất vào giờ trận Bayern của tôi. Khả năng trận này còn kéo dài khá căng. Nên là hơi vừa lo. Liên hệ người vá chứ còn kịp. Tôi đang liên hệ đây. Không biết là có ai không.
Great champions step it up when they most need to. That's what Fedor Gorst is doing here. Another break and run. His second of the match to draw him level. That's 6-all. He was at one stage 5-1 down to Alexa Pechelj of Serbia. Gorst, a very firm favorite now. Đã chuẩn bị quay trở lại với những diễn biến tiếp theo. Hai tay cơ đi vệ sinh chưa về. All the momentum with Gorst at this stage, but I'd say Pechelj has done a huge amount wrong, and we saw against Jason Shaw when he came from 6-2 down, won 8 of the next 9 racks for victory in the quarterfinal last night. And this mental toughness we keep talking about is very real, something that he's really improved on over the last year or two. Sorry about that, Michael. Jeremy, I have a question. Do you Khối thịnh think vượng this is Manchester the đồng cam time cộng where khổ. we really see what Aleska's made of or not? Tình hình là đang không có người backup anh em ạ. Nên là nếu mà trong thế bế tắc quá thì khéo giữa trận là tôi phải dừng bình luận để chạy về bình luận Bayern. Đang chưa tìm được người backup cho trận của Bayern Munich. Rack đấu thứ 12, Fedor là người phá bỉ. Feels like it's been an epic story already, and really just past halfway potentially. Đang ở nước ngoài mà xem lag quá. Cái này chắc là do mạng thôi bác ạ. Em không biết làm nào. Lần này thì không có bi mục tiêu được rơi xuống lỗ. Nhưng sẽ là một hình bi khó dành cho Pechelj. Maybe a few of those little things changing. Meaning little more didn't make one, little more speed, didn't give up a shot. They say when the one comes short of the side, you catch it a hair thin. I don't know if that's the case. Không, cơ bản là mình hỏi hết rồi, không ai vá được. Quan trọng là không còn ai cả. Thế nó mới khó. You know, one day you feel like, oh, okay, I got it. It's good. We're good. And then it'll baffle you the next because there are several little things that make a difference. Sẽ là một lựa chọn đánh an toàn. Just like a draw stroke, your tip position comes up. So you hit a little more of a stun, which I think can make the one come out all kinds of different ways. Pechelj đưa cái sát với thành băng ngắn. Of course, the break's going to be a big part of the game, but at least there's a lot of variance, like maybe the driver, and when you're playing golf. Makes a lot of sense. All right, he's got attack here. I mean, there's enough angle to come two. Làm thế nào để xem ok á? Cái này khó quá bác ạ. Còn ở bên nước ngoài thì mình cũng không biết phải làm sao đây. Fedor định làm gì đây? Fedor quyết định chạy đạn để đưa cái về sau bi số 8. Và đó là một pha chạy đạn hay. Ông quả vừa rồi thì không chém được. Vừa sát băng còn vừa vuông. Not a lot of places to push out to. It's always very demanding, but that's why Pechelj tried to put the 7 on the side rail to cover the 2 a little bit. Anytime you're pushing out, especially at this level, you have the worst of it. So it's like any other game you want to. Như vậy là Pechelj sẽ quyết định sút tê ở bi số 1 này. Going really high here, Michael. Nhưng sút tê chưa thành công. Và hình bi lại phơi ra dành cho Fedor. Pechelj đã nghiêng cả người từ vừa rồi khi hy vọng bi số 1 sẽ thoát khỏi cái khu vực lỗ 10. Nhưng không. Bi số 1 nằm ngay cửa lỗ. Và sẽ là cơ hội dành cho Fedor. Hình bi phơi ra dành cho máy bắn bóng người Nga. Sẽ chính xác ở bi số 1. Có va chạm với bi số 2. Và đó là một va chạm được coi là một va chạm đẹp. Để bắn 2 về lỗ 10. Nhưng bây giờ sẽ cần phải tính đường điều bi số 3. Fedor muốn đưa cái vòng qua được khu vực 5-8 và nhìn thấy 3 bắn về lỗ 5 bên phía tay trái góc trên.
think he's kind of gotta a little bit. You can see that's a great overhead shot. You may be able to get into the 8. I don't think the 5's an option. Yeah, I agree. Rất chính xác, tựa nhẹ đầu con 5. Đúng rồi. That'll do. Pha xử lý quá vừa vặn luôn. Tựa nhẹ vào đít con 5 để nhìn thấy được bi số 3. Lots going on in this rack. He's fairly light. Bún chả đang gọi bánh cuốn á. Gọi giờ nghe em sao được. Ui, phút 88 rồi. Khó đây. With a 5 ball that he kind of bumped a little more out of position there. So. Yeah, I agree. This is a big shot in the match. Definitely the game. Oh, he's going all the way to the top rail. Oh my. Ôi không. He's caught it fat. Fedorov lại mắc sai lầm ở bi số 3. Well, normally, just like một con bi hiếm khi mà chúng ta thấy Fedorov mắc sai lầm. You let up, you overthrow the ball inside. Lắc quầy quậy luôn trước cửa lỗ. Và cơ hội giành trở lại dành cho Pesley. Kind of pulled the backswing back a little quick to me. Made me feel like there may have been a little decel right there at impact. Bây giờ mọi thứ đã trở nên dễ dàng hơn rồi. Lại là một món quà quê được Fedorov dành tặng cho tay cơ người Serbia. Really should have capitalized off a huge Fedorov mistake. Now's the third one. Yeah, and Federer's opened the door again. Nhưng đã có tình huống rồi. Một tình huống điều quá mạnh và kiểm soát lực không tốt của Pesley. Có vẻ như là không còn má để ăn được bi số 5 nữa rồi. Nhưng để chạm thì có thể. Yeah, he has fumbled a couple times though, Jeremy. Since that bank, he's fumbled. He's gonna jump it with the bridge. You don't see this Một very tình huống cầm lết để sút tê. Sút tê con này sẽ là một cái tư thế nó gọi là cực kỳ oằn oại luôn. Treo cả lên bàn để sút. Cùng xem là Pesley có làm được không. Và đó là một pha sút tê không thành công. Cơ hội giành trở lại dành cho Fedorov. .8xbet nền tảng đáng tin. When we see them in terms of racks won and lost, but it's hard to think of a big match we've seen recently where there've been so many changes in momentum within a rack. Hai tay vợt, hai tay cơ đã dành cho nhau những cơ hội nhưng đều không ai nhận cả. Real often in this event, you'll usually see strings of 2, 3, 4 racks from one player at a time. Chính xác, bi số 6 ở lỗ 10 và bây giờ 8, 7, 8 và 9 đều đang ở những vị trí có thể xử lý dễ dàng dành cho Fedorov. I think whatever happens, both players will be able to point to several racks during the match that they might well have won but ended up losing. Mượn một bằng để điều 8 bắn dựng lên điều bi số 9. Looks certainly be able to add this rack to his list. I still go back to that interview about that extra hour or two sleep for Federer. And chính xác đến từ Fedorov. Điều về chân công trình luôn rồi và tỷ số sẽ là 7-6 dành cho tay cơ tới từ nước Nga. Chính xác và gọn gàng. Fedorov vượt lên. Tỷ số là 7-6. Lần thứ hai Fedorov vượt lên dẫn trước ở trận đấu bán kết này kể từ sau tỷ số 1-0. Fedorov đã mắc sai lầm. Cơ hội đến với Pesley nhưng sau đó thì anh đã có một tiếng điều lỗi ở bi số 5. Và vẫn là một ván thắng dành cho tay cơ hạt giống số 8. Well, that's the jump shot that he
Cú sút tê vừa rồi của Vesely gần như là rất khó khi mà gần như anh phải treo cái lên bàn rồi. Fedorov làm 4 chấm nữa cho em sang bình luận Bayern được không ạ? I just don't know, and Jeremy, I just don't know if the jump shot, it seemed like he was just set on shooting the jump shot. And he could have had a lot of good things happen kicking at that ball. He was very close. Còn 40 phút. Anh em phải trừ hao 15 phút đi là tôi chỉ còn có 25 phút thôi. 25 phút Fedorov làm 4 chấm. Thế là đủ rồi. Trong đó có 2 quả golden break. Thế là tươi luôn. Bi số 1 được đưa về lỗ. Và đây là một hình bi đẹp dành cho Fedorov. Kèm theo đó là bi số 8. Ước gì đây là trận đấu của Jason Shaw và Earl Strickland. Có lẽ là nó xong được khoảng 30 phút trước rồi. The spread is a little bit better after his break. I don't know if that has to do with hình bi mở ra dành cho Fedorov. I'm really not sure about that. Yeah, absolutely. I mean, một chấm nào anh ơi. Break and run. Right? You're getting more of the mass of the cue ball onto the one, which is going to put a little more power throughout the rack. Cho em xin địa chỉ em book vé qua Dubai làm trận về. Mình bình luận qua máy bay được không? Mình lên máy bay bình luận. Hình bi này thì có lẽ là hết hình rồi. Tất cả những con bi đều có đường riêng. Go forward without any mishaps. I think it really drives home a message for Purcell if Federer gets out here. Chính xác ở bi mục tiêu số 3. Điều ra má đẹp để bắn 4 điều 5. Against Carlo Biado in one of the standout matches of yesterday. Fallen behind in that and won 6 of the next 8 racks. It's turning into a similar story today. Well, I don't know if you can tell, but looks much more awake to me now. Not saying he looked groggy or anything, but just, you know. Bi số 4 chính xác có một tình huống xả một băng ra điều bi số 5. He, like all the greats, smell blood, and I think it's a fair assessment. MU cúc rồi. Yeah, I can see it, Jeremy. I was actually. Mai lại thấy anh em đổ lỗi là tại tôi không bình luận thì đúng là cũng thấy có lỗi thật. Thua Crystal Palace tôi đã cảm thấy rằng là có nguy cơ rồi khi mà hôm trước thắng Palace khá dễ. Rồi, 6-7-9. Tí bình luận 7 Yến thì cho sang link web thể thao cũng được. Ok anh em. Để tôi căn thời gian nha, khả năng tôi sẽ làm đến 11 giờ 15 là muộn nhất có thể. Hy vọng là trong thời gian đó Fedorov có thể khép lại trận đấu này. Rút thẳng về để điều bi số 7. Đẹp rồi. Cơ hội để Fedorov chạm 8. Nguyễn Phương Thảo, em bình luận Bayern thay anh 15 phút trước này. Gót thua nữa thì mới đổ lỗi. Ôi, hôm nay Gót thắng, không thua được. 16 luôn. 11-6. Bắn 7 điều 9 chính xác. Fedorov cẩn thận gọi thêm một quyền extension ở bi mục tiêu số 9. Chính xác và tỷ số là 8-6 dành cho Fedorov. 8-6 rồi. Thôi làm bia đi á. Nhưng mà trận Bayern không có người backup anh em ạ, nên là nó đang hơi khó. Mà trận đấy cũng là một trận rất hay. Trận của RB Leipzig với cả Bayern mà không làm thì có lẽ anh em đấm vỡ đầu. Anh Joker đâu rồi á? Anh Joker khả năng là chắc nấy cũng đi kèo MU thì phải. Bây giờ mà thua kèo Fedorov nữa chắc là khó ngủ phết đấy. Yeah, and how do you think he comes back from where he is, Jeremy? He's beat Shaw. He was down 6 games to 2. I leave the room and come back. He beats him 10-7. What's he got to do?
Well, I mean, you first got to get a shot. I mean, that's the biggest problem right now is Federer forces at the table. Quyền đề ba ở ván đấu tiếp theo vẫn thuộc về Federer, ván đấu thứ 15. Processing as best he can at the moment, but I think more than anything what happens is Chính xác ở bi mục tiêu số 1. Eager watching what your opponent's doing, waiting. Nhưng bi số 2 này thì có biến số xảy ra rồi. Well, that's it. That's what he's got to do, isn't it? Just hope that something is thrown his way, a scratch off the break, whatever. And then when it does, Bi số 1 và bi số 5 được đưa xuống lỗ, nhưng bi số 2 thì đang có một chút khó khăn. Mình nghĩ là Federer sẽ đưa ra một tình huống đánh an toàn để đưa cái vào vị trí có thể sút tỉ. Now, Federer can really take advantage of a very difficult 7 ball. I'm not so sure he can move the 6 comfortably on the push out. But if you can put the 6 on the other end of the table, it makes it difficult to get on that 7. Either that or maybe move the 8. Maybe move the 8, like bank the 8 to the Federer lựa chọn một tình huống đánh put out. Sẽ là một cú đánh an toàn. Có ông nào ở web đóng học phí bia chưa? Một tình huống tạo tình huống ở bi số 8. Đưa cái vào gần bi số 8 và sẽ có một cơ hội để xẻ hai đường xa. Có lẽ là Pesely khả năng sẽ nhường Federer ở tình huống này. Chứ chém con số 2 này sẽ là cực kỳ mạo hiểm. I don't know that I would even shoot this right now, but I would think about it if I was Alexa. I'll tell you one thing you certainly can't do, whether it's offense or defense, you cannot pass this back. You have to attack and to take this on. Like I said, whether it's offense or defense. Good thing is he can put a little speed on it. Như vậy là một quyết định chạy đạn. Và đó là một pha chạy đạn hay. Thì có thể Arsenal sẽ báo nhá. And even though that's a big role, I think if I'm Federer, I kind of like what I'm seeing from Alexa. Yeah. In terms of body language as much as anything? That, and I mean, his execution has it's dropped. It's definitely dropped in the last few games. I would feel and see the tension in his cueing arm at times. Một quyết định A băng và ăn luôn bi mục tiêu số 2. Quá đẳng cấp đấy. Từ Federer. Một cú A băng, A1 băng để gót thẳng bi số 2 về lỗ 10. .8xbet nền tảng đáng. Looking at what looks like just a portion of the pocket for the 3. May actually graze the 7 and still make the 3. It's not something you would plan from this angle, but it may happen. Vẫn còn đường để xẻ bi số 3, nhưng khó khăn có lẽ sẽ nằm một chút ở bi số 7 nếu như Federer thành công ở hai con bi tiếp theo. Looks like he's dead straight on the pink, so if he is, he may not be able to get so close to the 7 when he shoots the 6. Going back to what you said, Jeremy, now the 8 does help Federer. Bi số 4 chính xác ở lỗ 10. And as you could tell here, he had to take on some angle on this green 6, so drawn up tidy close to the 7, that's not going to happen. And going back and forth could be real difficult with this slick cloth. The cue ball could definitely kill at some point. Yeah, I don't think it would get there. I mean, it could, and maybe that's what he's doing. Looks like that's what. Yeah, he's got more angle than I thought. But watch it, hugs. Oh, he did as well as he could there. Federer có một tình huống điều 7. Có lẽ là tốt nhất có thể rồi. Tình huống điều 7 thế này là tốt nhất có thể rồi. That shot.
tốt nhất có thể thôi, nhưng vẫn sẽ có tiềm ẩn rủi ro khi mà con bi số 7 này nằm đang ở một vị trí cực kỳ khó. Nó nằm ở cái mép thành băng. Fedorov còn 8 giây. Và Fedorov vẫn chính xác ở bi số 7. Và đó là bản lĩnh của máy bắn bóng người Nga. Còn 20 mục tiêu nữa, 8 ở cửa lỗ rồi, có lẽ là xong. Tỷ số sẽ là 9-6 dành cho Fedorov. Hello Personal Hostman nha. Điều đẹp rồi. Và 9-6. Đúng rồi, vòng này đếm thời gian rồi nha. Fedorov vượt lên, chạm đến điểm số thứ 9. Khoảng cách là 3 ván đấu và anh còn cách chiến thắng và tấm vé vào chung kết. 2 ván thắng nữa rồi. Nhưng pha điều bi quá chi tiết và con 7 vừa rồi nó cũng khiến nhiều người xem hơi toát mồ hôi. Đặc biệt là những fan hâm mộ của Fedorov. Tôi thực sự hy vọng là tôi có thể đồng hành với anh em từ giờ cho tới cuối trận. Hy vọng là tôi có thể đồng hành với anh em từ giờ đến cuối trận. Và theo như thông báo của anh em kỹ thuật là tôi còn 13 phút nữa. Tôi còn 13 phút nữa để đồng hành với anh em. Nó lại đen là hôm nay lại còn nhiều trận hay cơ. Dạo này các ban tổ chức xếp lịch thi đấu rất là chán nhá. Những đội bóng lớn toàn gom hết vào một ngày để thi đấu. Sau hôm nay lại còn nhiều môn cơ. Nghỉ 1 phút nữa cơ, xong rồi các bố lại còn đi vệ sinh ạ. Người vội lúc này không phải là hai tay cơ mà là tôi. Lát mình làm trận Bayern Munich với cả Leipzig. Trận đấy cũng là một trận đấu thực sự là được coi là Super Sunday rồi. À không, hôm nay là Super Saturday. Leipzig và Bayern đương nhiên là trận đấu không thể bỏ qua của Bundesliga. Mà hôm nay thì lực lượng phòng ốc cũng như là nhân viên, bình luận viên là dùng hết rồi. Không còn một ai cả. Nếu mà để ưu tiên cho Bia để bỏ bóng đá thì có lẽ là khó. Nên là tôi sẽ cố gắng nhất có thể đồng hành với anh em. Hy vọng là tới hết trận. Ai bình luận tốt liver á? Tốt liver là bác Nện với cả bác Mì Tôm. Bác người Nện và bác Mì Tôm sẽ là hai đầu cầu nhá. Bác Nện sẽ là ở đầu cầu Tottenham Hotspur. Tôi cũng sẽ thành thực là phải xin lỗi anh em trước nếu như không thể đồng hành với anh em tới hết trận Bia này. Và chắc chắn sẽ hẹn gặp lại anh em ở trận chung kết diễn ra vào lúc 3 giờ sáng, 3 rưỡi sáng ngày mai. Còn nhìn chung thì tôi vẫn sẽ hy vọng là đồng hành với anh em tới cuối trận này. Nhưng mà cứ phải xin lỗi trước đã, bởi vì không dám chắc điều gì cả. Tennis này còn một trận là phải xem chay, trận của Zverev nhỉ. Fedor Gorst trailed 5-1 against Alexa Paychels in this US Open semi-final. He later trailed. Rồi, bắn nhanh nào. Fedor làm quả golden break như hôm qua đi, xong rồi một chấm sành điệu thắng luôn. Hết trận Bayern quay qua bán kết 2 không á? Hết trận Bayern tôi còn làm Inter Milan cơ. Hết Bayern tôi còn làm Inter Milan nên là không quay lại được. Như đã thông báo thì mình sẽ đồng hành với anh em trong một trận bán kết và trận chung kết. Anh Cuốn có chơi tennis không á? Mình có. Nhưng mà bây giờ ít chơi rồi. Hello Dương Beo nha. Vào việc nhanh anh ơi. Vào việc. Gấp lắm rồi. 8xBet nền tảng đáng tin. Fedor Gorst based in the US these days. Bezeli chưa đi vệ sinh về anh em ạ.
Vesely vẫn chưa đi vệ sinh về. Still time for Alexa Peixelles to come back into it, but he's got to rediscover the form of earlier in the match, JJ, and it's not looking good from Khi nào chung kết á? Chung kết là 3 giờ 30 sáng nha. Lúc đấy thì cũng đã gần bớt bóng đá rồi, nên là anh em thoải mái hơn để xem bia. Leading by 9 racks to 6. One thing I've noticed, guys, is the confidence Rồi. of Federer just seems to keep building. Điếu Nepa, ván đấu tiếp theo vẫn thuộc về Federer, tỷ số đang là 9-6. Federer còn cách chiến thắng 2 ván đấu nữa thôi. Bi số 1 được đưa xuống lỗ. Và đây là một hình bi thế nào đây? Một hình bi được, một hình bi đẹp dành cho Federer. Xẻ mỏng bi số 2, kiểm soát lực tốt và đưa bi số 3 về lỗ 5 bên phía góc trái trên. Và mọi thứ có lẽ sẽ được kiềm tỏa dành cho Federer với một hình bi không quá khó như thế này. Hẹn gặp bác Quân lúc 3 giờ 30. Ok bác Hùng Dũng ơi. Bàn đấu này mà cho dây chừng so đánh thì chắc là xong rồi. Xong luôn rồi, không cần phải nghĩ nhiều. Doing similar today. Yeah, I don't know if this blue two's cuttable, but I think he will go offensive. Nhưng ván đấu cuối thì Federer sẽ rất cẩn thận. I think it's cuttable, Jeremy. I like the bank actually. Now that you bring it up, I do think it's real thin. I think it's cuttable. Federer cẩn thận gọi thêm một quyền extension. The three, either way he chooses to play it. But he might lose the cue ball if he tries to cut it. I think con hai này sẽ cần xẻ hơi mỏng. Yeah, he keeps looking the two to the pocket. He has a very obvious way he kind of sizes up bank shots. I think that's what he's doing now. I think he's decided maybe the bank. Well, this is very cuttable actually. So. Yeah, it is cuttable. But I don't know. I still feel like he's banking it. Như vậy là quyết định cân luôn bi mục tiêu số 2. Quá đẳng cấp. Không phải chém mỏng, mà Federer lựa chọn cân bi số 2. Và điều con 3 về lỗ 5 bên phía góc phải dưới màn hình một cách quá đẹp luôn. Gọi extension để tính toán một đường cân bi số 2. Quá bản lĩnh. Chính xác ở bi mục tiêu số 3 giữa hộp. Và những con bi còn lại đang đơn giản hơn dành cho Federer. Không biết là Federer có nghe thấy tiếng gọi của mình hay không. Hy vọng là anh ấy có nghe. Hãy nhanh và chính xác nhất có thể. Ánh mắt tương đối xa xăm của Alexa Baseli rồi. Chính xác ở bi mục tiêu số 4, xả một băng ra điều 5 về lỗ 5 bên phía tay trái, nhầm tay phải. The days of reeling off consecutive breaking runs and leading the match 5-1 seem a long time ago now. Everything was going in his direction at that time, and as I was saying, it's just slowly, gently, gradually slipped away. The way this is heading now, every possibility may not have any further chance. Đây là một tình huống cắm một chút ở bi số 5 xả về. Và số 6, bi số 6 đang ở trước cửa lỗ 10 rồi. Quay mặt chị Tài xem phải chị hôm trước không? Vẫn là chị đó đấy. Các hệ thống giải của Matchroom thì chỉ có một chị Tài nữ thôi. Mà nó vẫn là chị Tài đó. Chị Tài tóc trắng, mặt xinh, dáng đẹp. Rất chính xác để vòng lên điều bi số 7. Hơi côn băng. Hơi côn băng một chút nhưng có lẽ là không sao đối với Federer. Bởi vì con này đẩy cu lên nhẹ một chút thôi sẽ có 8 ở lỗ 10. It's absolutely right, Michael. He had, I think, 3 or 4 opportunities after some blunders mid-match to where he could really take off, and it just didn't seem to happen for him. I'll tell you though, I think he still believes. Bi số 7 chính xác, đẩy một băng lên sẽ có 8. He's trying to kind of wheel his way to a shot with that belief. Yeah, absolutely. I guess his last big hope is that the balls don't fall kindly for Gorst off his break, which is coming up in a moment. Chính xác ở bi số 8 cắm đứng bi và bây giờ sẽ là bi số 9. This one is done now. It's half a dozen racks in a row for tỷ số sẽ là 16 dành cho Federer. We got a full house. Federer to pocket this 9 and get on the hill.
Gọn gàng. 16 dành cho Federer. Và máy bắn bóng người Nga chạm tới điểm hữu. Và anh còn cách tấm vé vào chung kết một ván đấu nữa thôi. Well, you think back to this time last year, the first semi-final, and FSR was 10-6 up on Carlo Biado. That one ended up going the distance. Yes, FSR did win the final rack. Nó sẽ có một tính chất rất quan trọng ở tình huống đề ba tiếp theo của Federer. Shot can turn it all around. Vãi, ván này Pesili lệch. Pesili mà lật là em không làm bay ở đâu bác Joker ơi. I really feel Federer's fully engaged in the match, and I feel like Alexa's doing all he can mentally, but just hasn't been there physically engaged in the last probably 45 minutes. Gorst has been world champion before. He won that as a teenager. Federer sẽ bước vào quyền đề ba, một ván đấu quan trọng. Ván đấu có thể giúp anh có được tấm vé vào chơi trận chung kết của US Open Pro 2023. Và là một cú phá cũng rất quan trọng với tôi. Có thể đưa tôi sang trận đấu của Bayern. Well, it's hard to ignore, of course, but that's why I mentioned a moment ago. He's heated up. He's engaged in what he's doing. But still, again, hard to not recognize where you're at. If he breaks Bi số 1 được đưa xuống lỗ. Và đây là một hình bi thế nào? Không đẹp lắm. Sẽ có tình huống ở bi số 2 khi mà con 4 đã cản mất đường vào lỗ rồi. I'll tell you, if he likes this combination, don't think he wouldn't shoot it. It's not laying bad to the pocket at all, even though not easy. Yeah, these tight pockets combinations have proven this week to sẽ cần tính toán khá nhiều ở bi số 2 này. Cộng bi ở một khoảng cách xa thế này sẽ là một con bi rất mạo hiểm. Và Federer đang tính đến đường chạy đạn. He can clip the two lightly. He can bring the two down to the rail behind the 8 and bring the cue ball behind the pink and the 8. He can run the cue ball off the 2, which is probably what. Cùng xem Federer làm gì ở tình huống này. That's real secure, meaning you're not giving up a jump. Nothing's leaking out, even if you let him see a little. Như vậy là một quyết định chạy đạn rồi. Ý định là giấu cái ở sau bi số 3. Và đó là một pha chạy đạn vừa vặn. Không có một chút thừa thãi nào đến từ tình huống chạy đạn vừa rồi của Federer. Có lẽ sẽ phải là một tình huống sút tê. Và Pesili đã nhìn sẵn, cầm sẵn cây gậy nhảy của mình ra rồi. Pesili gọi extension cổ. Có lẽ là Pesili muốn cân luôn bi số 2 ở tình huống sút tê này. I don't know what he plays here, but he looked at the 8, so he might be playing a jump carom. Watch out for a little action on the 9 as well, just in case he hits it heavy. Và đó là tình huống cần không thành công, nhưng đó là một tình huống vẫn ra đạn. Vẫn ra đạn khi mà con 2 này sẽ là một con khó đối với Federer. Ironically enough, this is almost a similar result when he was trailing 6-2 against Shaw. Yeah, I think a pretty smart shot. I think he ignored the kiss shot on the 8, knowing that's just letting everything go. Just using the. Federer cũng gọi một quyền extension call. Sẽ muốn gót con bi số 2 này và đưa cái ở lại. Và thậm chí là Federer còn muốn tính một cái đường nó mạo hiểm hơn, đó là gót cộng 29. I feel like he's got to swerve this ball, and he does, and this is very difficult because. Con này là một con rất khó và Federer sẽ xử quyết thế nào đây? Và đó vẫn là một tình huống chạy đạn. Hình như là hở hình mất rồi. Hở má để chém 2 mất rồi. Con này hở nguyên má để chém 2. These are the sort of situations you have to turn in your favor. Tricky business here. He may have to just hit this light and try and creep up the table to get a shot at the 3. Otherwise, this could get away. Yeah, that's chính xác ở bi số 2, nhưng lại có tình huống xảy ra với Pesili khi mà bi cái đang nằm chết ở sau bi số 4.
It only takes a little difference hitting the 8 a little thicker, a little thinner. I think I hit that a little light trying to catch a little. Con này thì chắc chắn là phải nhảy rồi. Just give me something on the three. Thêm một lần nữa có vấn đề về những cú điều bi của Alexa Peselli. Và đó là cú sút tê không thành công. Có ra phơi không? Như vậy là ra phơi rồi. Đây là cơ hội dành cho Federer để khép lại trận đấu ngày hôm nay. Đây là cơ hội của máy bay bóng người Nga. Hình bi phơi rồi. Tất cả những con bi đều có đường riêng. Embrace. Exactly, embrace it. Yeah. But you embrace it with your work. You don't embrace it just saying, okay, that's nice. Con ba này chém được về lỗ 5 bên phía tay trái. He's focused to the tilt here. One shot, really. Federer chính xác ở bi số 3. Đẩy một băng lên điều 4. 5 thì đang ở gần cửa lỗ. A very frustrated figure earlier on in the match. Wasn't getting much of a look in, and even when he was, things weren't going his way. Slumping back. Người vui nhất là trưởng ban Bia. Tôi đang bị thúc lắm đây, tôi đang phải chạy nước rút với những cái ván đấu thế này. Cố lên nào Federer ơi. Chém nhẹ nhàng bi số 4 để xả lại ngược bắn bi số 5 về lỗ 5 bên phía đối diện. Con này sẽ là đẩy cu lê một băng. À không nhầm, 2 băng. Apart from anything else, you know, we talk about is the US Open the biggest, is the World Championship the biggest? You answer that question by winning both of them. Chính xác là một băng thôi. Để có bi số 6 về lỗ 5 bên phía tay trái. Bấm cái lại, à không, sẽ là một tình huống táng vào tâm bi. Đẩy lên một chút để nhìn con 8 nó ở cái góc nó rộng hơn. Hôm sau làm Paris Open với Hà Nội Open không? Hà Nội Open thì có, còn Paris Open thì hên xui. Chính xác từ Federer và có lẽ là xong rồi. Hai bi mục tiêu nữa rồi, 8 và 9. Sẽ là một tình huống xả một băng ngược trở lại để điều bi số 9, như vậy là xả 2 băng. Và Federer đã gáy rồi. Đưa tay lên tai bảo là vỗ tay đi. Chiến thắng dành cho Federer trước Alexa Peselli vào lần đầu tiên sau nhiều năm Federer góp mặt trong một trận chung kết của giải đấu thuộc hệ thống của Matchroom. Một tiếng thét lên của chú gấu Nga. Anh vượt qua được đại diện tới từ Serbia với tỷ số 11-6. Đi 6 chấm thông để vượt qua được Peselli, góp mặt trong trận chung kết, và anh sẽ chờ đợi đối thủ của mình. Một trong hai sẽ là Aloysius Yap hoặc là Cô Ping Chung. Còn bây giờ chúng ta sẽ nói lời chào tạm biệt với môn bia ở đây. Tôi sẽ chạy sang điểm cầu của Bayern Munich và hẹn gặp lại anh em ở trận chung kết diễn ra vào lúc 3 giờ 30 sáng ngày mai. Cảm ơn anh em rất nhiều. Bye bye.